Bài hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái set đồ cho bé chụp hình lưu niệm. Set đồ này thì sẽ gồm có một chú gấu Teddy và một cái mẫu nón trùm tai có trang trí tai gấu xinh xắn như thế này. Ngoài sử dụng để chụp hình lưu niệm thì các bạn cũng có thể cho bé sử dụng thông thường cũng được. Mình sẽ chia ra làm hai phần, bài sau mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách móc chú gấu Teddy, còn hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn móc cái mẫu nón này. Ở những bài trước mình cũng đã có hướng dẫn những cái form nón trùm tai cũng gần tương tự. Đối với mẫu này thì nó sẽ khác một chút, là ở cái phía sau của nón á, khi mà mình đội cái form nón này vào nè, thì ở phía sau của nón nó sẽ có được cái độ bo cong từ trên cái phần ót đi xuống. Nó sẽ giúp mình có thể ôm sát được vào phần cổ, khi đội vào nó sẽ không có bị hở ở khúc sau này ha. Mình có trang trí thêm tai gấu để tạo thành một set. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể tăng giảm size áp dụng cho cả người lớn lẫn trẻ nhỏ cũng được, hoặc là mình cũng có thể thay đổi màu tùy thích. Thì bây giờ mình sẽ đi vào hướng dẫn chi tiết. Nếu thấy hay có thể cho mình một like và đăng ký kênh để có thể nhận được thông báo khi mình ra video mới. Và nếu không hiểu ở phần nào thì có thể bình luận bên dưới để mình giải đáp thắc mắc nha. Đầu tiên tạo cho mình một nút, móc và kéo len qua vòng tròn. Dùng tay kéo sợi len dài để thành một nút. Trên màn hình mình đang hiển thị là số đo vòng đầu cụ thể ở từng size. Đầu tiên thì các bạn cần xác định cho mình cái số đo vòng đầu trước. Khi đã có được số đo vòng đầu rồi, số đo tiếp theo mà các bạn cần xác định nè, ta sẽ lấy số đo vòng đầu mình chia ra cho 5. Được bao nhiêu thì các bạn sẽ móc lên cho mình cái xích đầu tiên bằng với cái kích thước mà mình vừa chia 5 được nè. Ví dụ cụ thể luôn trên size mình đang móc, mình muốn móc cho bé sơ sinh cho đến 1 tháng với số đo vòng đầu tầm khoảng 38 cm. Các bạn sẽ lấy cho mình 38 cm chia cho 5 thì sẽ ra được 7,6. Mình có thể lấy số đo xấp xỉ, có thể là 7 hoặc là 7,6 cũng được ha. Nằm trong cái tầm này là được, chứ không cần phải quá chính xác đâu. Thì đây sẽ là cái điểm mà các bạn cần canh tăng giảm size đầu tiên. Cho những bạn nào mà muốn tăng giảm size thì cứ làm theo cái cách này ha. Lấy số đo vòng đầu chia cho 5 và móc cái xích đầu tiên bằng với kích thước mà mình vừa chia được. Đối với size này thì mình sẽ móc lên tầm khoảng là 15 mũi móc xích. Tùy vào tay thợ móc lỏng hay chật, sử dụng chất len và kim khác nhau nên cái số xích đầu tiên nó sẽ khác nhau. Các bạn cứ lấy thước dây và mình đo cho nó chính xác ha. Và sau khi đã có được cái đoạn dây xích đầu tiên rồi nè, các bạn sẽ đặt cho mình cái đoạn dây xích này lại. Lưu ý là cái đoạn xích đầu tiên khi mà mình móc đừng có móc quá chật tay nha, móc vừa tay thôi. Sau đó mình sẽ đo cái đoạn xích mà mình cần có. 38 chia ra được 7,6, các bạn có thể móc cho mình tầm đương khoảng tầm 7 cho đến 7,6 ha. Nó sẽ nằm trong cái tầm này chứ không cần phải quá chính xác. Khi mà mình ro vào nè, nó sẽ được gần tầm 7,5 rồi nè. Ta sẽ có được cái đoạn xích đầu tiên ha. Và sau khi đã xác định được cái đoạn xích đầu tiên rồi, tiếp tục lấy tổng số mũi móc xích này. Các bạn sẽ chia tổng số mũi móc xích này ra làm 4 phần. Ví dụ như size mình đang móc 15 mũi móc xích. 15 mũi này khi chia cho 4 được 3,75 thì các bạn có thể làm tròn lên thành 4 mũi, hoặc là mình có thể giảm đi còn 3 mũi cũng được ha. Thì ở đây đối với cái size này mình sẽ làm tròn lên tầm khoảng là 4 mũi. Khi đã có được cái kích thước vừa chia được 4 mũi đó, các bạn lấy kim đánh dấu. Mình tính từ cái chân móc mà mình đánh dấu này đi vào nè. Ở đây mình tính số mũi móc nên các bạn sẽ lấy cho mình từ ngoài vào là 4 mũi móc. Và mình có thể dùng kim đánh dấu vào cái mũi thứ tư mà mình vừa đếm được. Tính qua cho mình là 4 mũi ha. Và cũng tùy vào size các bạn móc mà cái số mũi này nó sẽ khác nhau nè. Như vậy là ta sẽ có được cái số mũi đầu tiên cho cái đoạn xích này. Bây giờ mình sẽ móc lên cái hàng đầu tiên. Từ đây các bạn tiếp tục móc lên cho mình thêm một mũi móc xích nữa. Chân móc đầu tiên móc một mũi móc đơn. Sau đó các bạn sẽ làm tương tự cho các chân còn lại cho đến cái chân mà mình đánh dấu nha. Mỗi chân cứ móc một mũi móc đơn. Khi đã móc được đến cái chân móc mà mình đánh dấu nè thì tháo kim đánh dấu ra. Sau đó tiếp tục móc vào cái chân móc mà mình đánh dấu đó thêm một mũi móc đơn nữa. Thì size này ở đây của mình sẽ có tổng cộng là 4 mũi móc đơn. Và ở đây nhớ là những bạn nào mà tăng size thì cái số mũi đơn ở đây nó sẽ khác nhau ha. Khi đã có được 4 mũi đơn rồi, bây giờ mình sẽ móc mũi nửa kép để nâng cao chiều cao của mũi móc. Móc vào chân móc kế bên là một mũi nửa kép. Sau đó để xác định số mũi nửa kép, các bạn sẽ dựa cho mình vào số mũi móc đơn. Móc đơn mình có 4 mũi móc đơn, nên số mũi nửa kép các bạn cũng móc cho mình là 4 mũi nửa kép. Và những bạn nào mà tăng size thì số mũi móc đơn bao nhiêu, mình cứ móc mũi nửa kép bằng số mũi móc đơn là được. Như vậy là mình đã nâng cao lên được chiều cao của mũi móc.
Còn lại các chân móc cuối cùng thì lúc này mình sẽ móc mũi kép đơn vào các chân móc cuối cùng ha. Các bạn sẽ móc cho mình mỗi chân là một mũi kép đơn cho đến chân móc cuối cùng. Thì ở đây mình đã có được một nửa của cái hàng đầu tiên rồi ha, còn lại một chân móc cuối cùng. Thì ở chân móc cuối cùng này các bạn sẽ móc cho mình vào đó là 5 mũi kép đơn vào cùng chân móc cuối cùng. Kép đơn đầu tiên nè, kép đơn thứ hai, mũi kép đơn thứ ba, mũi kép đơn thứ tư, kép đơn thứ năm. Những bạn nào mà nhớ mũi thì không cần phải đánh dấu ha, còn ở đây nếu mà những bạn nào mà khó nhớ mũi, các bạn sẽ sử dụng cho mình kim đánh dấu. Mình sẽ đánh dấu vào chân của mũi kép đơn đầu tiên và chân của mũi kép đơn cuối cùng ở 5 mũi kép đơn mà mình vừa móc vào cùng chân móc đó. Đã có được 2 vị trí mà mình cần đánh dấu nè. Còn lại các chân còn lại thì mình sẽ móc tương tự như cái chân mà mình móc đối diện á, tức là cái chân mình móc đối diện là mũi gì thì bây giờ các bạn sẽ móc cho mình mũi đó ha. Ở đây của mình sẽ làm mũi kép đơn nè. Khi móc nhớ giấu cái sợi len thừa vào trong mũi móc để ta cắt len không phải giấu len nhiều. Phía dưới này mình có 4 mũi nửa kép và 4 mũi móc đơn. Các bạn cũng làm tương tự ha, cứ chân của mũi nửa kép thì mình sẽ móc vào đó là mũi nửa kép. Ở đây mình sẽ có là 4 mũi nửa kép vào 4 chân. Sau đó sẽ là 4 mũi móc đơn vào 4 chân còn lại. Nhớ cho mình là những bạn nào mà tăng size cái xích đầu tiên á thì cái số mũi móc nó sẽ khác nhau nhé. Và cách móc nó cũng sẽ tương tự như nhau thôi. Ta sẽ hoàn tất được cái hàng móc đầu tiên với cái độ bo ôm ở phía dưới phần cổ nè và cái độ phồng ra ở trên đỉnh nón ha. Đến hàng móc kế tiếp thì móc lên một mũi móc xích và quay ngược đầu móc lại. Hàng móc thứ hai này các bạn cũng dựa vào cho mình những cái chân móc ở phía dưới. Cái chân này là chân của mũi gì thì các bạn sẽ móc cho mình vào chân đó là mũi móc đó. Ở đây của mình 4 chân đầu tiên làm mũi móc đơn nè thì mình sẽ móc vào các cái chân móc đó là mũi móc đơn. Những bạn nào mà tăng size thì cũng tương tự ha, cứ dựa vào cái mũi móc ở bên dưới và mình móc cái hàng kế tiếp là mũi đó. 4 mũi nửa kép nè. Còn lại các chân móc kế tiếp thì mỗi chân làm một mũi kép đơn, các bạn sẽ móc cho mình cho đến chân mà mình đánh dấu. Sau khi đã móc được đến cái chân mà mình đánh dấu thì chân mình đánh dấu này đến cái chân đánh dấu kế tiếp, tức là ở đây mình sẽ có tổng cộng là 5 chân móc. 5 chân móc này các bạn sẽ móc cho mình mỗi chân là mũi kép đơn tăng. Kép đơn tăng tức là 2 mũi kép đơn được móc vào cùng một chân móc. Chân đầu tiên là chân mình đánh dấu đầu tiên ở đây nè, tháo kim đánh dấu ra ha. Chân đầu tiên này mình sẽ móc vào đó là mũi kép đơn tăng, là 2 mũi kép đơn được móc vào cùng chân móc nè. Để không bị lạc mũi thì các bạn sẽ đánh dấu cho mình vào cái chân đầu tiên mà mình bắt đầu móc ở cái cụm này ha. Đây là chân đầu tiên nè. Sau đó các chân còn lại mình sẽ làm tương tự, mỗi chân cứ móc mũi kép đơn tăng cho đến chân đánh dấu tiếp theo. Chân mình đánh dấu là cái chân này nè, các bạn cũng tháo kim đánh dấu ra. Chân này nó cũng thuộc 5 mũi mà mình móc vào cùng chân móc ha, thì chân đó mình cũng móc mũi kép đơn tăng. Như vậy là ở cái vị trí này, từ 2 cái chân móc mà mình đánh dấu ta tạo ra được tổng cộng là 5 mũi kép đơn tăng liên tiếp, tăng được 5 mũi cho cái đỉnh này, đánh dấu vào chân cuối cùng mà mình vừa móc ở cụm này. Sau đó các chân còn lại thì mình cứ làm tương tự, cứ chân đó là mũi gì thì mình sẽ móc vào cái chân đó là mũi đó. Kép đơn nè, móc đến cuối thì ở đây là nửa kép, còn ở phía dưới này là mũi móc đơn ha. Sau đó các bạn sẽ móc cho mình cho đến hết hàng. Và sau khi đã móc đến cuối hàng thì lên một mũi móc xích, quay ngược đầu móc lại. Từ cái mũi đầu tiên các bạn cũng làm tương tự giống như các cái hàng bên dưới, tức là cái chân đó là mũi gì thì mình sẽ móc vào chân đó là mũi đó. Móc đơn vào các chân đầu tiên nè, sau đó là mũi nửa kép và tiếp tục là kép đơn, và các bạn cứ móc cho mình cho đến chân mà mình đánh dấu đầu tiên ở đây. Rồi thì đến cái vị trí này ha, là cái chân mà mình đánh dấu ở đây nè,
Từ chân đánh dấu này đến chân đánh dấu kế tiếp, các bạn sẽ móc cho mình cụm móc. Cụm móc thì mình sẽ tháo kim đánh dấu ra, móc vào cái chân đầu tiên của cái phần bên này một mũi kép đơn, đánh dấu vào chân kép đơn đầu tiên này ha. Khi đã có được mũi kép đơn vào chân đầu tiên thì chân thứ hai sẽ móc mũi kép đơn tăng. Ta sẽ tạo ra được cụm móc như thế này, một kép đơn, sau đó là kép đơn tăng, và các bạn sẽ móc tương tự cho mình cụm này cho các chân móc còn lại cho đến cái chân mà mình đánh dấu tiếp theo ở bên này. Một kép đơn nè, sau đó sẽ là kép đơn tăng vào chân kế tiếp. Mình có được cụm thứ hai ha, móc cho mình cho đến điểm đánh dấu tiếp theo. Khi móc đến cái điểm mà mình đánh dấu thì điểm mình đánh dấu nó sẽ là chân cuối cùng của cụm ha. Thì chân đánh dấu này sẽ là 2 mũi kép đơn vào cùng chân móc. Như vậy là khi hoàn tất được cái cụm này, ta sẽ tạo ra được tổng cộng là 5 cụm móc liên tiếp cho cái phần bo này. Mình sẽ tăng thêm được 5 mũi cho cái đoạn này ha. Lúc này các bạn để ý cho mình ở cái phần sau nè, từ cái chóp đi lên thì nó sẽ có được một cái độ bo cong. Phần này nó sẽ giúp mình có thể ôm sát được vào trong đầu khi mà mình đội vào ha. Đánh dấu vào chân cuối cùng của cái cụm này. Sau đó tiếp tục các chân còn lại thì mình sẽ làm tương tự như những cái chân móc phía dưới. Cứ chân móc của mũi nào thì mình sẽ móc mũi đó vào chân đó. Các bạn sẽ móc cho mình cho đến hết hàng. Như vậy là khi đã móc cho mình được đến cuối hàng, tiếp tục hàng kế tiếp từ đầu hàng cho đến cái chân mà mình đánh dấu cũng làm tương tự như những hàng móc phía dưới, tức là chân của mũi nào thì mình sẽ móc mũi đó vào chân của mũi đó. Đến cái điểm mà mình đánh dấu tiếp theo nè, thì các bạn sẽ tăng cho mình chỉ cần để ý ở cái cụm mà mình đánh dấu từ hai cái chân móc này thôi. Các bạn sẽ tăng mũi cho mình ở cái cụm này. Để tăng mũi thì ta sẽ dựa vào cụm móc của cái hàng gần nhất. Ta có một kép đơn, sau đó là kép đơn tăng. Thì cái cụm móc của hàng này đến hàng kế tiếp các bạn sẽ dựa cho mình vào cái mũi kép đơn lẻ. Mình sẽ tăng tịnh tiến số mũi kép đơn lẻ này lên một mũi cho từng vòng. Thì ví dụ như vòng này của mình đang làm một kép đơn, sau đó là kép đơn tăng. Thì vòng kế tiếp mình sẽ tăng tịnh tiến mũi kép đơn lẻ này lên một mũi. Một mũi khi tăng lên một, ta sẽ có 2 mũi mỗi chân ha. Thì đến vòng móc kế tiếp này nè, tháo kim đánh dấu ra. Và công thức sẽ là 2 mũi móc kép đơn mỗi chân. Mũi thứ nhất đánh dấu vào chân đầu tiên ha. Tiếp tục mũi kép đơn thứ hai. Như vậy là ở đây mình đã có được 2 mũi kép đơn lẻ tăng hơn so với cái vòng bên dưới một mũi. Thì chân kế tiếp sẽ là mũi kép đơn tăng. Mình sẽ tạo ra được cụm móc như thế này, 2 kép đơn mỗi chân, sau đó là kép đơn tăng. Và các bạn tiếp tục móc tương tự cụm này cho các chân móc còn lại cho đến cuối vòng. Thì lúc này khi hoàn tất được đến cái điểm mà mình đánh dấu tiếp theo, ta cũng tạo ra được tổng cộng là 5 cụm móc liên tiếp. Ta tăng được 5 mũi cho cái hàng này. Đánh dấu cho mình vào cái chân móc cuối cùng của cụm. Sau đó tiếp tục ha, các chân kế tiếp thì mình cứ móc tương tự như những hàng bên trên. Cứ chân nào thì mình sẽ móc mũi đó vào chân đó. Móc tương tự cho mình cho đến cuối hàng, sau đó mình sẽ móc thêm nhiều hàng móc tương tự như vậy nữa cho đến khi các bạn đạt được cho mình cái số đo tương thích đối với size mà mình cần. Và các hàng kế tiếp cũng dựa cho mình vào công thức của hàng mình vừa móc gần nhất. Mình sẽ dựa vào công thức của hàng gần nhất và tăng tịnh tiến số mũi kép đơn lẻ lên một mũi cho từng vòng. Xen kẽ sẽ là kép đơn tăng ha. Ví dụ như hàng này 2 mũi thì hàng kế tiếp sẽ là 3 mũi, kế tiếp nữa sẽ là 4 mũi, tiếp nữa là 5 mũi và xen kẽ là mũi kép đơn tăng. Và ta cứ tăng dần như vậy cho đến khi các bạn đạt được cái số đo tiếp theo mà mình sẽ nói đến nè. Thì mình sẽ quay lại với cái số đo vòng đầu ở size các bạn cần móc. Cái điểm tiếp theo mà các bạn cần canh đó là mình sẽ lấy cái số đo vòng đầu trừ khoảng tầm 5 cho đến 7 cm. Thì 5 cho đến 7 cm tức là cái khoảng cách khi mà mình đội cái form nón vào, khoảng cách giữa hai cái điểm góc ở đây nè, nó có thể cách nhau tầm khoảng 5 cho đến 7 cm tùy vào cái form nón các bạn cần ha. Nếu mà mình muốn ôm sát thì các bạn không cần phải trừ, còn nếu mà các bạn muốn nó hở ra một tí thì có thể chừa cho mình khoảng tầm 5 cho đến 7 cm ở cái vị trí này.
mình sẽ lấy số đo vòng đầu trừ cho 5 đến 7 cm thì ta sẽ ra được cái kích thước của cái vòng mà mình tăng cuối cùng. Và đây là form nón khi mà mình hoàn tất cái việc tăng size nè. Nó sẽ tạo ra được một cái độ bo cong như thế này. Bên trên sẽ có cái độ bo ra phía trước. Và phía dưới nó cũng sẽ có cái độ bo ôm sát với lại cái phần cổ. Khi đội vào thì nó sẽ ôm sát cái phần đầu ha. Ta sẽ ra được cái form phía sau như thế này. Lúc này các bạn sẽ canh ước chân size. Mình sẽ đặt cái form nón xuống. Thì ban đầu kích thước của mình cần có là 38 cm cho vòng đầu, trừ khoảng tầm 5 cm. Ở đây mình sẽ trừ 5 cm thôi ha. Thì mình sẽ cần tầm khoảng 32 cm cho cái vòng tăng cuối cùng. Các bạn sẽ canh chỉnh cho mình cái hàng móc tăng cuối cùng mà mình đang móc ở đây. Lúc này mũi móc của mình nó đang còn mới, mình sẽ canh chỉnh cho cái mũi móc nó đều lại. Sau đó đo từ cái góc phía dưới lên. Các bạn sẽ áp sát cho mình cái thước dây vào trong cái hàng cuối cùng. Và nhớ, khi mà mình đo khoảng tầm 2 cho đến 3 cm thì canh chỉnh cho mũi móc sát với lại thước dây ha. Và các bạn lúc này sẽ đo đến hết cái hàng móc này. Khi mà mình đo thì cái số đo nó sẽ ước chừng, chứ nó không có cần phải quá chính xác lắm đâu ha. Lúc này khi mà mình đã đo đến điểm cuối cùng, ta cũng đạt được 32 cm, tức là cái số đo mà mình cần cho cái form nón này. Và do form nón của mình nó là form nón free size, nên đối với những bạn nào mà tăng size, khi mà mình đo cái hàng tăng cuối cùng này thì cái số đo cuối cùng mà mình tăng được nó sẽ nằm trong kích thước khoảng tầm cộng trừ 2 cm, chứ nó không có quá chính xác đâu ha. Lúc này mình đã đạt được cái số đo cần có rồi thì từ hàng móc kế tiếp các bạn không cần phải móc tương đương giống như những chân phía trước nữa, mà mình sẽ sử dụng hoàn toàn là mũi kép đơn. Mình sẽ lên 2 mũi móc xích, sau đó các bạn tiếp tục móc cho mình mỗi chân làm mũi kép đơn. Tức là mình sẽ đi theo hàng mũi kép đơn chứ không cần phải tạo mũi đơn hay nửa kép ở phía dưới này nữa. Móc tương tự cho các chân còn lại cho đến hết hàng luôn. Vị trí ở trên này thì hai cái chân mà mình đánh dấu ở đây, các bạn sẽ không cần phải dùng kim đánh dấu nữa ha. Mình cứ móc đều mỗi chân một mũi kép đơn cho đến hết vòng. Sau khi hoàn tất cho đến cuối hàng móc, các bạn gập cho mình cái form nón theo cái chiều này. Thì lúc này từ phía sau đi ra nó sẽ có được một cái độ sâu cho form nón. Mình sẽ tiếp tục móc thêm nhiều hàng móc tương tự như vậy nữa cho đến khi ta đạt được cái độ sâu cho form nón. Và đây sẽ là cái kích thước thứ 3 mà các bạn cần canh tăng giảm size. Mỗi chân cứ móc cho mình một mũi kép đơn. Móc cho đến hết hàng và thêm nhiều hàng móc tương tự như vậy nữa cho đến khi mình đạt được cái độ sâu cho cái form nón ha. Trên tay mình thì mình đã móc thêm nhiều hàng móc đều cho đến khi cái form nón của mình đặt theo bề ngang này. Các bạn sẽ sử dụng thước dây. Mình sẽ đặt cho form nón cân lại và các bạn đo cho mình cái chiều cao khi mà mình móc thêm nhiều hàng đi ra nè. Có được cái chiều cao này rồi thì cái bề rộng của form nón, tức là cái độ sâu á, mình sẽ đo từ cái đỉnh phía sau này ra phía trước. Nó sẽ bằng hoặc là ít hơn 1 cm so với cái chiều cao này. Ví dụ như chiều cao mình đang có là 15 cm thì cái độ sâu này nó sẽ tầm khoảng 15 hoặc là 14 cm. Tùy vào cái form nón khi mà mình đội vào. Các bạn muốn cho nó ôm ra phía trước luôn cũng được, là nó sẽ bằng với kích thước vòng đầu. Hoặc là nếu mà muốn cho nó vô ra phía sau thì mình có thể trừ khoảng tầm 1 cho đến 2 cm ha. Mẫu này thì mình móc cho bé sơ sinh cho nên mình sẽ không có làm sâu quá, mà các bạn sẽ lấy cho mình cái chiều cao của nó trừ 1 đến 2 cm. Ở đây mình sẽ móc cái độ sâu tầm khoảng là 14 cm. Và ở đây khi các bạn móc cho mình thêm nhiều hàng móc ở các cái hàng móc cuối cùng nè, mình còn thiếu 2 hàng nữa để đạt được cái độ sâu mà mình cần. Thì ở 2 hàng đó mình móc cho bé trai nên các bạn sẽ tạo cho mình những cái họa tiết giúp cho form nón nó được đẹp hơn. Mình cũng móc lên 2 mũi móc xích, sau đó quay ngược đầu móc lại. Chân móc đầu tiên mình sẽ móc một mũi kép đơn. Từ chân móc thứ 2 trở đi thì thay vì mình đâm kim vào từng cái chân móc các cái mũi kép đơn. Ở đây mình muốn cho nó tạo những cái họa tiết đường gân, nên thay vì mình đâm kim vào chân móc, các bạn sẽ đẩy cho mình cái thân chân móc này lên trên kim. Lúc này nó đang nằm ở trên kim rồi thì sẽ móc vào đây một mũi kép đơn để mình tạo được cái đường gân nổi ra phía trên. Được đường gân nổi rồi xen kẽ sẽ là một cái đường gân chìm. Thì thay vì mình đâm kim vào chân móc hoặc là đưa thân chân móc lên kim,
các bạn sẽ làm ngược lại cho mình. Ta sẽ lấy len và đưa kim xuống phía dưới, chứ không đâm từ dưới lên trên nữa ha, mà đưa xuống phía dưới và đâm từ trên xuống dưới để đẩy cái thân chân móc này xuống dưới kim. Khi mà quay ngược đầu móc nó sẽ nằm trên kim, còn khi quay lại thì nó sẽ nằm phía dưới kim nè. Tiếp tục móc vào đây là mũi kép đơn, thì mình sẽ tạo được một cái đường gân nổi ở phía dưới. Các bạn cứ làm xen kẽ ha, đưa cái đường gân chìm xuống phía dưới thì đường gân kế tiếp nó sẽ nằm ở bên trên, thì mình sẽ đẩy cái thân chân móc đó lên kim, móc vào đây mũi kép đơn, sau đó xen kẽ nè, làm ngược lại, lấy len và đưa kim xuống phía dưới để đẩy cái thân móc kế tiếp xuống dưới, sau đó móc vào đây là mũi kép đơn. Các bạn sẽ làm tương tự như vậy cho mình cho đến hết hàng. Như vậy là ta sẽ tạo ra được cái họa tiết cho cái viền miệng của nó. Đến chân cuối cùng thì nó sẽ không có móc những cái đường ngoặt như thế này, mà các bạn sẽ đâm luôn vào chân cuối cùng ha. Giống như cái chân đầu tiên thì mình đâm luôn vào cái chân cuối cùng nè, móc vào đó mũi kép đơn. Ta sẽ hoàn tất được hàng viền đầu tiên. Tiếp tục đến hàng viền kế tiếp, móc lên 2 mũi móc xích và quay ngược đầu móc. Giống như hàng bên dưới thì chân đầu tiên sẽ móc luôn vào chân móc. Từ chân thứ hai thì mình mới móc xen kẽ. Thì để móc xen kẽ các bạn sẽ dựa cho mình vào cái hàng mà mình đang móc ở phía dưới. Cái mũi ở phía dưới nó lồi lên thì các bạn sẽ đẩy cho mình lên trên kim ha. Tức là mình cũng móc xen kẽ như thế này nè. Mũi này lồi thì mình sẽ đưa cái mũi đó lên trên kim. Móc vào đây mũi kép đơn. Nó sẽ giúp cho cái đường gân của mình nó kéo dài lên nè. Đây thì đường gân nó sẽ liên tục kéo dài ra ha. Tiếp tục một đường nằm bên trên thì đường sẽ nằm bên dưới. Đẩy thân chân móc kế tiếp xuống dưới kim nè. Móc vào đây là mũi kép đơn. Và các bạn tiếp tục làm xen kẽ cho mình cho đến cuối ha. Khi quay ngược đầu móc thì nó cũng sẽ là đường nổi, còn nặc ở này nó sẽ là cái đường chìm nè. Ta cứ móc xen kẽ cho đến cuối hàng, sau đó các bạn tiếp tục móc thêm nhiều hàng móc cho đến khi mình đặt cái form nón lại. Đo cái chiều cao này được bao nhiêu thì cái bề rộng này nó sẽ bằng hoặc là ít hơn 1 đến 2 cm. Móc đến cuối hàng thì nhớ ở cái chân cuối cùng mình sẽ móc luôn vào chân móc ha, để lát nữa mình viền nó sẽ dễ dàng thấy mũi móc hơn. Như vậy là ở đây mình đã tạo ra được cái họa tiết đường gân cho form nón rồi. Bây giờ mình sẽ viền lại toàn bộ phần thân nón. Các bạn có thể viền lại cho mình ở cái phần miệng của nón là một hàng mũi móc đơn. Khi đã viền được đến cuối hàng thì tiếp tục mình sẽ viền ở cái phần phía sau, phía dưới phần cổ ha, lên một mũi móc xích. Sau đó chân mà mình vừa móc cuối cùng móc tiếp một mũi móc đơn. Lúc này các bạn để ý cho mình ở cái hàng móc này, mình sẽ có các cái thân của mũi kép đơn xen kẽ với chân móc, tiếp tục là thân của 2 mũi xích, sau đó là chân móc. Mình sẽ không có những cái chân móc liên tiếp mà mình có xen kẽ, nên lúc này các bạn cứ đâm kim cho mình vào từng cái chân móc nha. Ta sẽ đâm vào từng chân móc chứ không đâm vào thân của mũi kép. Mỗi chân móc như thế này mình sẽ móc 2 mũi móc đơn để ta viền lại. Thì đây là chân móc đầu tiên mà ta gặp nè, móc 2 mũi móc đơn. Sau đó sẽ làm tương tự cho các chân còn lại, mỗi chân cứ móc 2 mũi móc đơn. Khi mà mình đã viền được một nửa của cái phần cổ phía dưới rồi, ở các cái điểm chính giữa ở đây nè, mình sẽ là xen kẽ các cái chân của mũi móc đơn. Lúc này các bạn cứ móc cho mình vào từng cái chân móc, mỗi chân là một mũi móc đơn ha. Các bạn sẽ viền tương tự cho mình cho đến hết hàng. Mỗi chân như vậy ta sẽ móc một mũi móc đơn. Khi đã viền hết cái đoạn mũi móc đơn này, nó sẽ là đoạn mà mình có xen kẽ. Thì xen kẽ các bạn cũng đâm kim cho mình vào từng cái chân móc, mỗi chân ta sẽ móc 2 mũi móc đơn và viền cho mình cho đến hết hàng. Viền đến cuối thì móc vào cái chân của cái mũi móc đơn đầu tiên mà ta bắt đầu viền, móc vào đó một mũi dời, guốc lại cho mũi dời sát lại, móc lên một mũi móc xích, kéo và cắt len, giấu phần len thừa này vào bên trong các cái mũi móc. Về dây nón các bạn sử dụng cho mình sợi dây len chừa cho mình một đoạn tầm khoảng là 120 cm. Sau đó mình sẽ gập đôi từ cái vị trí 120 mà mình vừa đo được, gập đôi sợi len lại.
Và các bạn sẽ lấy cho mình cái điểm mà mình gập đôi này, đâm vào cái góc của cái mũi ở đây nè, kéo cái nút mà mình vừa có được qua cái đường móc này, móc lên cho mình một dây móc xích sao cho hết cái đoạn dây 120 cm này. Hoặc là các bạn cũng có thể chừa thêm một đoạn len dài hơn để cái sợi dây len này nó dài hơn, tùy vào size các bạn móc mà các bạn có thể canh chỉnh cho phù hợp ha. Trên màn hình mình đang hiển thị là một cái form nón cũng theo cái mẫu nón này nhưng trang trí họa tiết cho bé gái. Khác với bé trai, cái phần miệng của nón mình tạo những cái họa tiết đường gân, còn đối với bé gái thì mình sẽ tạo những cái họa tiết cánh quạt nè, giúp cho cái mẫu nón nó sẽ ra form bé gái hơn ha. Thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách tạo cái phần viền này. Phần viền miệng nón này nó sẽ bắt đầu khi mà mình hoàn tất được cái độ sâu của form nón ha. Móc vào chân đầu tiên một mũi móc đơn, sau đó ta sẽ chừa 2 chân móc và móc vào chân thứ 3. Các bạn sẽ móc vào đây cho mình một họa tiết cánh quạt gồm 8 hoặc là 9 mũi kép đơn tùy thích. Cái độ dày của họa tiết cánh quạt thì các bạn có thể canh chỉnh cho phù hợp ha. Và khoảng cách giữa mỗi họa tiết cánh quạt nó có thể cách từ 1 cho đến 3 chân, tùy vào các bạn phân bổ cái họa tiết này cho nó nhiều hay là ít ha. Khi đã đạt được cái số mũi móc ở chính giữa này rồi, tiếp tục bỏ qua 2 chân và móc vào chân kế tiếp một mũi móc đơn. Như vậy là ta sẽ tạo ra được cái họa tiết cánh quạt nè. Các bạn sẽ làm tương tự như vậy cho mình cho các cái chân còn lại cho đến hết ha. Cứ cách chân mũi móc đơn thì mình sẽ bỏ qua 2 chân để tạo họa tiết cánh quạt. Sau đó hoàn tất họa tiết cánh quạt thì bỏ qua 2 chân để tạo mũi đơn. Móc như vậy cho đến hết hàng thì ta sẽ tạo ra được một cái form nón cho bé gái xinh xắn như thế này. Về phần trang trí cho form nón thì đối với mẫu nón này mình sẽ móc 2 cái tay gấu ở phía trên. Tạo một vòng tròn, móc và kéo len qua vòng tròn, móc lên 2 mũi móc xích. Sau đó móc vào vòng tròn ta vừa tạo là 12 mũi kép đơn. Kép đơn đầu tiên, kép đơn thứ hai, kép đơn thứ 3, kép đơn thứ 12. Khi đã có được 12 mũi kép đơn vào vòng tròn đầu tiên, đâm vào chân của mũi kép đơn đầu tiên, móc vào đó một mũi dời để ta kết thúc vòng. Khi kết thúc vòng thì nhớ guốc lại cho mũi dời nó sát lại. Và từ đây móc lên 2 mũi móc xích, nắm sợi len ngắn phía sau guốc lại cho vòng tròn sát lại. Ta sẽ hoàn tất được vòng đầu tiên. Đến vòng móc thứ hai thì mình sẽ có 12 chân móc của vòng đầu tiên. Móc cho mình mỗi chân là mũi kép đơn tăng. Kép đơn tăng tức là 2 mũi kép đơn được móc vào cùng chân móc ha. Chân đầu tiên nè. Sau đó các bạn sẽ làm tương tự cho các chân còn lại cho đến hết vòng. Móc đến cuối vòng thì kết thúc, đâm vào chân đầu tiên, móc một mũi dời, guốc lại và lên một mũi móc xích. Ta sẽ tạo ra được cái độ rộng của tay gấu với 2 vòng móc như thế này. Đối với những bạn nào mà tăng size cho form nón, muốn tăng size cho tay gấu thì công thức kế tiếp mình cũng làm tương tự như cái đỉnh nón phía sau. Tức là ta sẽ dựa vào hàng gần nhất, sau đó tăng tịnh tiến số mũi kép đơn lẻ lên một mũi. Tức là mình sẽ có công thức là một kép đơn, sau đó là kép đơn tăng, tiếp tục là 2 kép đơn và kép đơn tăng. Cứ tăng dần như vậy cho đến khi mình đạt được cái độ rộng của phần tay mà các bạn cần. Mẫu này thì mình móc cho bé nhỏ nên mình sẽ dừng lại ở độ rộng của tay với 2 vòng móc này. Vòng móc thứ 3 sẽ là một hàng viền mũi đơn để cho cái form nón, cái form tay nó được sâu hơn ha. Ta sẽ móc mỗi chân làm một mũi móc đơn cho đến cuối vòng. Đến cuối vòng thì đâm vào chân đầu tiên, móc một mũi dời, lên một xích và cắt một đoạn len vừa đủ dài. Mình sẽ sử dụng sợi len này xỏ sợi len vào trong kim khâu. Cái form tay này nè, khi mà mình khâu vào trong cái form nón á, để cho cái phần tay khi khâu vào mà mình sử dụng nó không có bị dôi ra phía trước mà nó sẽ đứng vững ở một vị trí. Lúc này mình sẽ canh chỉnh cho form nón nó đều lại. Để khâu hai tay đều nhau thì các bạn sẽ sử dụng cho mình gập đôi phần thân nón và đưa từ phía bên này. Mình sẽ ướt chân ra phía đối diện ha. Nhớ canh chỉnh cho form nón đều nè. Các bạn khâu một tay trước. Sau đó đến cái tay tiếp theo mình sẽ làm như thế này. Từ ngoài vào trong nó sẽ cách nhau khoảng tầm 3 cho đến 4 đường móc. Đâm kim từ cái hướng này ra sau thì ta sẽ có được cái vị trí mà mình cần khâu cái tay còn lại. Khi khâu thì cũng tương tự giống như các bạn khâu vá đồ bình thường ha.
cứ đâm vào những cái chân móc tương ứng với nhau và mình sẽ khâu lại. Thông thường thì mình sẽ khâu 1/4 ở cái mặt trước của tay. Và để cho cái form tay khi sử dụng không có bị dôi ra phía trước, các bạn tiếp tục đưa kim ra phía sau. Mình sẽ khâu một diện tích nhỏ ở phía sau của tay, một diện tích hình tam giác ha, khâu sát với 2 hàng móc của phần thân nón. Và cũng đâm kim vào những cái chân móc tương ứng với nhau. Thì lúc này mình đã khâu được cái phần tay vào diện tích 2 hàng móc của phần nón, giúp cho phần tay khi sử dụng nó sẽ được cố định hơn nè. Các bạn sẽ khâu cho mình để cho cái form nón nó tiếp tục về lại vị trí ban đầu. Như vậy là ta đã trang trí hoàn tất được cái tay gấu lên trên thân nón nè. Form nón phía sau khi đội vào nó sẽ giúp ôm sát được vào cái sau gáy ha. Phía trước thì sẽ sử dụng 2 sợi dây cột, mình sẽ buộc vào phần cổ giúp cho phần nón nó không có bị rơi. Mẫu này thì các bạn cũng có thể tăng giảm size áp dụng cho cả người lớn lẫn trẻ nhỏ cũng được, hoặc mình cũng có thể thay đổi màu tùy thích, trang trí nhiều họa tiết khác nhau cho form nón. Đi kèm với mẫu nón này thì mình có móc thêm một chú gấu Teddy. Gấu này thì các bạn có thể cho bé ôm để chụp hình lưu niệm, hoặc là mình cũng có thể cho bé sử dụng hàng ngày cũng được ha. Đối với những bạn nào mà tăng size thì bài sau mình cũng sẽ hướng dẫn luôn cho các bạn cách tăng size nè. Khi thực hiện có điểm nào không hiểu để lại bình luận bên dưới để mình giải đáp thắc mắc nha. Chúc các bạn móc thành công.